mãi tìm mãi tôi mới kiếm được cái chỗ bán mấy cái viên kẹo to như vậy này. Mà kẹo này phải ăn to như vậy cắn nó mới đã nghe, nhai nó giòn rùm rụm mà đã lắm luôn á. Cái phiên bản size to như thế này còn có nhân trái cây sấy dẻo ở trong nữa nghe, vừa ngon vừa thú vị. Nhưng ai mà không hảo ngọt thì xin vui lòng bỏ qua mấy cái viên kẹo này nha, nó ngon nhưng nó ngọt thật sự. Cuối cùng thì bên nhà Hà Mã cũng chịu làm mấy cái viên kẹo thủ công này rồi này. Kẹo thì được tạo ra từ hỗn hợp đường trắng và bột rau câu nấu sôi, sau đó thì để nguội tạo ra những cái viên kẹo như vậy này. Nghe tới đây thì mấy bà cũng biết cái tên gọi của mấy viên kẹo này là gì rồi ha. Gọi cho nó sang là kẹo đá quý, chứ tên gọi thân thương thì là kẹo rau câu nha mấy bà. Ai mà khéo tay thì có thể tự mua rau câu về làm này, còn ai mà vụng như tôi thì mua về ăn cho nó lẹ nha. Với đa dạng hương vị trái cây tự nhiên như xoài, dâu tây, việt quất, đào và dưa lưới. Bên ngoài thì giòn rụm mà còn cái phần nhân bên trong thì mềm mại như thạch, ăn rất là vui miệng. Cái combo tôi mua thì có 2 viên lớn và 6 viên nhỏ. Ưu điểm thì ngon nhưng nhược điểm là hết hàng liên tục. Mấy ông bà mà thích trải nghiệm thử thì bấm liền giỏ hàng góc trái video của tôi nghe.